câu chuyện về một trong những mảnh ghép kỳ lạ của chiến tranh Việt Nam, khi bầu trời là nơi diễn ra cuộc đọ trí, đọ sức giữa hai đối thủ đứng đầu thế giới về chiến thuật tấn công và phòng thủ trên không. Khi mặt đất là nơi giành giật nảy lửa, giữa một bên cố phá và một bên quyết giữ các mục tiêu chiến lược bằng mọi giá, và khả năng chịu đựng là thứ vũ khí sống còn đánh bại sức mạnh hủy diệt của công nghệ máy móc tinh vi hiện tại. Chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ giai đoạn 1964-1973 là cuộc chiến đường không hiện đại đầu tiên trong lịch sử nhân loại, đáp trả quyết liệt bằng chiến tranh nhân dân huyền thoại với hàng ngàn vũ khí phòng không, tiêu diệt gần 4.000 máy bay và hơn 140 tàu chiến Mỹ các loại, viết nên câu chuyện về một Hà Nội, thủ đô của lương tri và phẩm giá con người, trong đỉnh cao chiến thắng Điện Biên Phủ trên không 12 ngày đêm cuối năm 1972. Tháng 7 năm 1969, 6 tháng sau ngày nhậm chức, Tổng thống Mỹ Richard Nixon có cuộc gặp gỡ cấp cao đầu tiên với Nguyễn Văn Thiệu, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, để bàn về lời hứa rút quân về nước với cử tri Mỹ mà ông ta đã hùng hồn tuyên bố lúc tranh cử. Chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh nhanh chóng được xem như một giải pháp chuyển giao trách nhiệm tiến hành cuộc chiến cho quân đội Sài Gòn, làm nền tảng triệt thoái hoàn toàn quân đội Mỹ khỏi Việt Nam. Với chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh, thời kỳ chiến tranh cục bộ đã chấm dứt. Giờ đây, Mỹ đang muốn thay màu da trên xác chết, đồng thời trì hoãn thời gian triệt thoái quân đội khỏi miền Nam Việt Nam lên gần 5 năm. Dưới ảnh hưởng của học thuyết Nixon và chiến lược toàn cầu mới răn đe thực tế, thời kỳ khốc liệt của Việt Nam hóa chiến tranh đã bắt đầu. Sử gia người Mỹ Larry Berman bình luận, từ năm 1969, quân đội Mỹ bắt đầu rút khỏi Việt Nam. Thế nhưng cuộc chiến tranh này lại ngày càng mở rộng. Có thêm 20.000 binh sĩ Mỹ nữa bị thiệt mạng và hàng trăm ngàn người Việt Nam bị giết hại. Tất cả chỉ để đổi lấy một sự ảo tưởng rút lui khỏi Việt Nam, cái mà Richard Nixon gọi là hòa bình trong danh dự. Để thực hiện mục tiêu hòa bình trong danh dự, các bầy trùm quyền lực Nixon, Kissinger đã tìm mọi cách trì hoãn tiến trình đàm phán tại Paris, vốn được mở ra để tìm kiếm các giải pháp chính trị và ngoại giao nhằm kết thúc chiến tranh Việt Nam. Những vòng đàm phán bốn bên giữa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam với Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa vì thế luôn rơi vào bế tắc và kéo dài suốt 4 năm, 8 tháng, 16 ngày. Nhà ngoại giao lão thành Nguyễn Khắc Huỳnh đã gọi đây là cuộc nói chuyện giữa những người điếc, cho thấy sự bất đồng sâu sắc về lập trường giữa các bên cũng như tính chất phức tạp khó khăn của cuộc thương thảo này. Lúc chúng ta nhận hiệp định Paris về Việt Nam, ở giai đoạn đầu chúng ta cũng biết là cái chuyện này là không thể giải quyết bằng cái đàm phán mà để trong thời gian ngắn được, mà chuẩn bị cái tư tưởng nó dài. Cho nên lúc đầu đó thì cái ý chính của mình vẫn là theo cái tinh thần tuyên bố 4 điểm của Việt Nam Chủ Cộng Hòa và 5 điểm của Mặt trận Dân tộc Giải phóng Việt Nam. Trong thời gian hòa đàm căng thẳng diễn ra tại Paris, miền Bắc đã trải qua những khoảnh khắc bình yên ngắn ngủi giữa hai lần chiến tranh phá hoại để khôi phục kinh tế và tiếp tục các nỗ lực chi viện mạnh mẽ cho chiến trường miền Nam đánh Mỹ. Hưởng ứng 3 cuộc vận động lớn của Trung ương về đẩy mạnh lao động sản xuất, phát huy dân chủ và làm chủ tập thể, nhân dân miền Bắc nô nức thi đua ái quốc, nâng sản lượng nông nghiệp lên gần 5,3 triệu tấn năm 1970. Giá trị tổng sản lượng công nghiệp vượt mức kế hoạch 2,5%, xấp xỉ thời điểm trước khi diễn ra chiến tranh phá hoại lần thứ nhất. Trên cơ sở đó, ngày 25 tháng 6 năm 1970, Hội đồng chi viện tiền tuyến Trung ương được thành lập, động viên mọi nỗ lực cao nhất của hậu phương phục vụ cho tiền tuyến. Những năm 1969-1972, từ hậu phương miền Bắc,
Các đoàn xe cơ giới chở hàng triệu tấn hàng hóa đạn dược rầm rập đi về Nam bất kể đêm ngày. Cố vấn Tổng thống Mỹ Henry Kissinger nhận định, chừng nào còn tồn tại đường mòn Hồ Chí Minh thì chiến tranh không bao giờ kết thúc. Vì lẽ đó, Nixon đã lên kế hoạch tuyệt mật vịt đá, dự định mở lại các cuộc ném bom đánh phá miền Bắc Việt Nam từ tháng 11 năm 1969. Nhưng kế hoạch bất thành. Thay vào đó là sự gia tăng ồ ạt các phi vụ ném bom đánh phá những tuyến đường hậu cần thuộc hệ thống đường Trường Sơn ở Nam Khu 4, giáp biên giới Lào. Một lần nữa, giao thông vận tải chi viện Bắc Nam trở thành mặt trận tử thần, với biết bao máu xương đổ xuống để đảm bảo người và hàng ra chiến trường. Sau khi Mỹ tuyên bố là ngừng ném hoàn toàn và ngừng ném bom hoàn toàn và vô điều kiện đối với miền Bắc Việt Nam ấy, thì Trung Quốc hoạt động là có hai cái hoạt động lớn. Một là tăng cường trinh sát miền Bắc trong máy bay do thám các loại tầng thấp tầng cao để trinh sát miền Bắc. Trinh sát ở đây là nó nắm tình hình về chiến thuật và chiến lược để chuẩn bị có những khả năng có thể đánh lại. Cái thứ hai là sử dụng không quân đánh phá ác liệt ở phía nam quân khu 4. Jean-Pierre Van Gogh bình luận, đối với đường mòn Hồ Chí Minh, muốn chiếm được nó phải chiếm đóng trên mỗi mm vuông của Lào, Cao Miên và cả miền Bắc lẫn miền Nam Việt Nam bằng tất cả quân đội của thế giới này may ra mới đủ. Thực hiện tham vọng trên, tháng 4 năm 1970, các phi đội máy bay Mỹ nhận lệnh vượt biên giới ném bom hủy diệt miền đông Campuchia. Một năm sau, đến lượt vùng Hạ Lào bị tàn phá dữ dội trong cuộc hành quân Lam Sơn 719 của Liên quân Mỹ Sài Gòn. Với chiến thuật hiệu quả, đoàn kết chiến đấu với bộ đội Pa Thét Lào và Campuchia, quân giải phóng đã đánh bại các cuộc hành quân của phía Mỹ và Sài Gòn, bảo vệ thành công hệ thống đường Trường Sơn quá cảnh trên đất Lào và Campuchia. Vào cuối năm 1970 đó, thì tình hình đó trên chiến trường thì hết sức gay gò ác liệt, là vì Mỹ bây giờ cái năm ấy là cái năm mà Mỹ nó dốc sức nó làm cái chuyện Việt Nam Hoa chiến tranh, rồi mở ra chiến tranh khắp cả, không phải chỉ ở đây mà cả mở ra chiến tranh cả để Đông Dương đánh sang Lào rồi hết rồi đấy. Từ năm 70-71 là tình hình nó rất là gay. Rồi ở vì Paris đó thì gần như là cũng bế tắc. Đó là cái giai đoạn giằng co ác liệt. Mỹ phải tiến hành cả một chiến lược chiến tranh Việt Nam hóa nữa để giải quyết vấn đề đó, chứ không phải chuyện ít. Mà chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh là một cái chiến lược để giành thắng lợi về quân sự trong cái cuộc chiến đó. Cho nên trong thực tế đàm phán thì họ muốn dùng chiến tranh, muốn dùng bạo lực, muốn dùng quân sự, muốn dùng thực tế chiến trường ở miền Nam thay một ra trên xác chết, làm cho cái cuộc chiến của họ có khả năng để mà giành cái thắng lợi, để có lợi cho họ trong vấn đề kết thúc cuộc chiến bằng đàm phán. Những ngày chiến sự bùng nổ ác liệt trên chiến trường, mặt trận ngoại giao tại Paris lại bước vào khúc quanh mới của những cuộc đấu lý, đấu trí căng thẳng giữa hai kỳ phùng địch thủ. Lê Đức Thọ, cố vấn đặc biệt của phái đoàn Việt Nam Dân chủ Cộng hòa, và Henry Kissinger, cố vấn đặc biệt của phái đoàn Mỹ. Nhưng đã chẳng có lấy một cơ hội nào để hai bên thỏa hiệp, vì chiến trường, con át chủ bài của đàm phán, vẫn chưa ngã ngũ. Kissinger sau này nhớ lại, tôi có cái bất hạnh là phải điều đình với Bắc Việt trong suốt 4 năm. Họ là những người cộng sản tận tụy, một chiều và cứng rắn nhất mà tôi được thấy, và dưới một khía cạnh nào đó đáng kính trọng. Lê Đức Thọ và tất cả những người khác đã tranh đấu suốt đời họ. Họ sẽ không bỏ cuộc trừ khi họ bị bắt buộc phải làm như vậy, phải làm cho họ không còn sự lựa chọn nào khác. Giải pháp mà cặp bài trùng Nixon Kissinger sử dụng để buộc miền Bắc Việt Nam không còn sự lựa chọn nào khác chính là đi cửa hậu với Liên Xô và Trung Quốc, một nước cờ đã phát huy tác dụng trong đàm phán Geneva năm 1954. Họ kỳ vọng
Bước đi này sẽ bù đắp vào lỗ hổng từ chương trình Việt Nam hóa vốn đã bị thất bại ngay khi vừa triển khai tại đường chính Nam Lào do chính sự bất tài của quân đội Sài Gòn. Ý đồ của Mỹ đã rõ. Một mặt họ muốn phá tan tảng băng lạnh với hai cường quốc Liên Xô Trung Quốc, và mặt khác muốn mượn tay hai đồng minh để buộc Việt Nam phải nhân nhượng trên bàn đàm phán Paris. Trong cái tình hình mà đàm phán rất khó khăn đấy, thì Lê Đức Thọ nói thẳng với lại ông Kissinger là như thế này: tôi biết là các ông gần đây cũng đã chạy nhảy rất nhiều chỗ này chỗ khác để mà tìm ra một cái giải pháp, nhưng mà các ông nên hiểu rằng đây vấn đề là vấn đề của Việt Nam, ở diễn ra ở trên đất nước Việt Nam, thì chỉ có tại cái bàn thương lượng này thì chúng ta mới có thể tìm ra được một giải pháp, chứ không phải đi chạy chỗ này chỗ khác. Và nếu ông còn đi theo con đường đó đang còn thất bại. Thực hiện yêu cầu tác chiến chiến lược trong tình hình mới, Quân ủy Trung ương chỉ thị giải tán binh chủng tên lửa, đưa các trung đoàn trực thuộc vào biên chế của các sư đoàn phòng không, đồng thời tổ chức bố trí lại lực lượng nhằm tăng cường sức mạnh phòng không cho các chiến trường, đặc biệt là trên tuyến hành lang vận tải 559 giáp biên giới Lào. Theo đó, nhiệm vụ chính yếu của quân chủng phòng không không quân lúc này được xác định là bảo vệ các yếu địa miền Bắc, bảo vệ giao thông vận chuyển cho các chiến trường. Quân chủng cũng quyết định thành lập Bộ Tư lệnh Tiền phương đóng tại địa bàn khu 4, chỉ huy các lực lượng tác chiến ở Vĩnh Linh, Quảng Bình và chỉ đạo sư đoàn phòng không 367 trực tiếp tham gia chiến đấu trong đội hình quân binh chủng hợp thành trong chiến dịch Xuân Hè 1972. Ngày 30 tháng 3 năm 1972, trong nỗ lực cao nhất để giành ưu thế trên chiến trường và trên bàn đàm phán, quân giải phóng đồng loạt tấn công hiệp đồng quân chủng quy mô lớn trên cả ba hướng mặt trận chính: Trị Thiên Huế, Bắc Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, với lực lượng lên đến 100.000 quân. Dù chịu nhiều thương vong, song quân giải phóng đã giành quyền kiểm soát một nửa diện tích của 4 tỉnh miền Trung cũng như địa bàn phía Tây vùng 2, vùng 3 chiến thuật. Quan trọng hơn, đã làm phá sản hoàn toàn chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh của Mỹ. Đặc biệt, sự kiện giải phóng toàn tỉnh Quảng Trị ngày 2 tháng 5 đã tác động mạnh mẽ đến bàn đàm phán Paris. Chiến dịch này là mở màn vào là 31 tháng 3 bị thất bại nặng, cho nên là ngay mấy cái ngày là mùng 2, mùng 3, mùng 4 là tháng 4 là Nixon đã phải là họp cái hội đồng an ninh một nỗi gấp để mà nó nhận định tình hình mà nó bằng cách xử lý từ các hướng. Và cuối cùng là quyết định là gì? Là mùng 6 tháng 4 năm 72 mở cuộc chiến tranh phá hoại lần thứ 2 để đỡ đòn cho miền Nam không chế miền Bắc. Trong chiến dịch Linebacker 1 tái khởi động chiến tranh phá hoại miền Bắc, lần đầu tiên Mỹ sử dụng át chủ bài B-52 để oanh tạc rộng rãi các mục tiêu phía Bắc vĩ tuyến như vậy. Ngày 6 tháng 4, hơn 150 lần chiếc máy bay chiến thuật, trong đó có 18 lần chiếc B-52 ném bom Vĩnh Linh, Quảng Bình. 4 ngày sau, 50 lượt cường kích với 12 lượt B-52 ném bom Vinh, Lý Thủy. Ngày 13 tháng 4, 6 B-52 xuất kích cùng 64 lượt máy bay Mỹ dội bom xuống Hàm Rồng và sân bay Thọ Xuân, Thanh Hóa. Đến ngày 16 tháng 4, Hải Phòng gánh chịu cơn giận dữ kinh hoàng từ 261 phi vụ chiến thuật và 9 phi vụ B-52 hủy diệt thành phố. Tất cả tạo nên sự khốc liệt tàn bạo của chiến tranh phá hoại miền Bắc lần thứ 2, vượt xa chiến dịch Sấm Rèn thời Johnson cả về quy mô lẫn mức độ, cũng như quyết tâm đưa miền Bắc Việt Nam trở về thời kỳ đồ đá. Ở cái cuộc chiến tranh phá hoại thứ 2 và cái giai đoạn cuối của cuộc chiến tranh phá hoại lần thứ nhất, và cuộc chiến tranh phá hoại nó đánh có trọng tâm trọng điểm, đánh có trọng điểm và đánh đến đâu là đánh nát đến đấy, tức là tập trung cường độ đánh ấy luôn. Thứ ba nữa là cái phong tỏa. Cái cuộc chiến tranh phá hoại lần thứ 2 nó đi về cái phong tỏa các cảng biển, tổ chức phong tỏa rất là chặt. Thứ ba nữa, cái cuộc chiến tranh phá hoại đánh là nó diễn ra trong cái bối cảnh của cái chi phối của cục diện đánh đàn.
Nhưng mà đặc biệt trong năm nay BK1 là nó dùng B-52 nó đánh phá sâu ra miền Bắc, đánh đột biến. Gọi là thằng Nixon nó khác hẳn thằng Johnson ở cái chỗ ấy, tức là nó tàn bạo, nó xảo quyệt và nó đã làm một cái mà Johnson không dám làm. Tin tức về những vụ ném bom đầu tiên trong chiến dịch Linebacker 1 của không quân và hải quân Mỹ nhanh chóng tràn ngập trên khắp các mặt báo, lan truyền rộng rãi trong cộng đồng dân cư miền Bắc Việt Nam. Ngày 16 tháng 4 năm 1972, Trung ương Đảng và Chính phủ ra lời kêu gọi triệu người như một, hãy nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, kiên quyết chiến đấu vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì sự nghiệp giải phóng miền Nam, bảo vệ miền Bắc xã hội chủ nghĩa, tiến tới hòa bình, thống nhất nước nhà. Đáp lời kêu gọi thiêng liêng của Tổ quốc, toàn miền Bắc một lần nữa lại chuyển mọi hoạt động sang thời chiến với khí thế bừng bừng thi đua quyết chiến quyết thắng giặc Mỹ xâm lược. Các trận địa phòng không 3 phiến quân nhanh chóng được củng cố và tăng cường. Quân ủy Trung ương chỉ thị trước tình hình mới, các lực lượng vũ trang ta trên miền Bắc bao gồm bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và dân quân tự vệ phải nêu cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu, kiên quyết thực hiện thật tốt những nhiệm vụ cấp bách, bảo vệ miền Bắc và chi viện cho chiến trường miền Nam trong bất kỳ tình huống nào. Tháng 7 năm 1972, với quyết tâm hỗ trợ cho quân đội Sài Gòn tái chiếm thành cổ Quảng Trị bằng mọi giá, Mỹ đã ồ ạt huy động 9.048 lần chiếc máy bay chiến thuật và 4.958 lần chiếc máy bay chiến lược B-52, rải hơn 120.000 tấn bom đạn xuống một khu vực chỉ rộng chưa đầy 3 km vuông, tương đương với 7 quả bom nguyên tử Mỹ đã ném xuống Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai. Đây được xem là kế hoạch chi viện hỏa lực cao nhất của Mỹ cho một trận đánh. Từ đây, quân và dân dùng giới tuyến Quảng Trị bước vào một trong những chiến dịch phòng thủ căng thẳng và ác liệt nhất cuộc chiến. Tại khu vực cổ thành này, mỗi mét vuông trở thành một mét máu, với 90% quân số thương vong do bom đạn Mỹ. Thế nhưng, bom đạn không thể làm lung lay ý chí của những cảm tử quân trẻ tuổi can trường. Cuộc chiến đấu ở đây đã diễn ra như một huyền thoại, vượt lên trên tất cả mọi quy tắc thông thường, như lời rục rã trong bức điện cuối cùng của một người lính giải phóng gửi về trên: địch đang tiến vào trận địa, chúng đang đi trên nóc hầm của chúng tôi. Yêu cầu các đồng chí dùng pháo bắn cấp tập và hãy bắn thẳng lên hầm của chúng tôi. Xin gửi lời chào chiến thắng và vĩnh biệt. Nhưng mà biết là phải chi như thế, nếu không dốc lực ra để mà giữ được cái thành phố này, nó có ý nghĩa trên bàn người Paris. Đấy, nếu mà chiếm cái thành phố Quảng Trị, nó chiếm được, nó lớn ra đến hết bờ sông Bến Hải lại như cái tuyến vậy, nó lại giành lại cái vùng giải phóng thì người lại có cưa, và lúc đó nó sẽ nói là đấy, các ông chẳng giữ được thì hội nghị Paris nó còn gai gòn nữa. Cho tôi hôm nay vào thành cổ, thắp một nén nhang viếng người nằm dưới cỏ. Cỏ xanh non tơ, cỏ xanh non tơ, xin chớ vô tình với người hy sinh trên mảnh đất quê mình. Đã bao lớp người dừng chân bên thành cổ Quảng Trị để nghe thổn thức theo tiếng lòng của nhạc sĩ Tân Quyền, để cảm nhận bước chân mình như đang chạm vào anh linh của những liệt sĩ đã ngã xuống nơi này. Rồi chợt nhận ra sự quý giá vô cùng của thời đại mà chúng ta đang sống, thời đại độc lập, tự do, được xây nên từ xương máu của bao lớp người dũng cảm. Mà ở đó, họ đã sống và đã chết anh dũng và hiên ngang với cổ thành, với dòng sông Thạch Hãn, hay ở bất cứ nơi nào trên đất nước Việt Nam. Trong đó có cả những bến phà, cửa sông, cửa biển miền Bắc trong cuộc chiến tranh phong tỏa ác liệt của đế quốc Mỹ ở thế kỷ 20. Với người hy sinh trên mảnh đất quê